cội bàn xưa bỗng trong tôi ngập tràn nhung nhớ. Chợt thấy xa xa một dáng hình quen thuộc, hạnh phúc trào dâng sau bờ môi mặn đắng, có phải bạn tôi đang về lại nơi này? Nhưng chưa kịp gọi tên thì sầu lại dâng đầy. Người cũ nơi đó tôi tưởng mình đã gặp, nắng buốt lòng sao tê tay chưa chan. Đi lúc xa hôm nào với những người liên quan, có nghiêm thằng sang nghẹn ngào trong câu hỏi của anh, em còn rụt rè mơ ngơ như muốn nói cùng anh. Dù vất vả khó khăn, em cũng nguyện làm người đi chăm sóc cho những mầm non luôn tươi nở cho đời, góp sức chung vai tô điểm cho mặt rạng ngời, cho chân trời mới ánh lên niềm tin mới. Bởi em là người vung trồng cho cây đời vươn tới tương lai. Lần đầu hỏi em chẳng chịu nói ngay, cứ mỉm cười rồi tay xoay tròn giả cao. Anh biết rồi câu hỏi tại sao, em chọn cho mình cái nghề nuôi dạy trẻ. À, anh nhớ ra rồi,
Em là con gái Út, cái cô Út Hiền, con của chú Tư ở gần chợ xã đó phải không? Không biết ai đặt tên Hiền mà cái tánh chẳng có hiền. Hồi con học phổ thông, cứ vài bữa là bị cô giáo phê bình. Thời học sinh đó mà, âu cũng là chuyện thường tình. Nhưng bây giờ em đã thay đổi nhiều lắm, mỗi bận đến trường đàn em nhỏ dẫu đã dặn lòng sao tôi thấy vẫn dưng cô giáo trẻ cạnh nhà mỗi lần lên lớp. Thương cuộc đời em vẫn còn nhiều gian khó, thương lòng nhiệt tình dài đàn trẻ khôn ngoan. Mỗi bận hè về lòng tôi bàng hoàng sao xuyên. Ngôi trường nhỏ vắng bóng ai, hay vắng tiếng trẻ ai. Vắng dần bên phương hồng đua nở, sao thấy nơi đây vẫn hơn ở trên vành môi và ánh mắt của bao người. Của cô giáo nhỏ và đàn em trẻ thân thương, mỗi bận đến trường. Cô giáo nhỏ thân thương ơi, được gọi em là bông hoa xứ sở thơm nồng trong vườn hoa ban của quê hương. Vì em là người vượt lên những khó khăn và hơn các bạn, em không chùn bước trước gian lao khổ cực. Mọi người gọi em là người mẹ thứ hai của đàn con trẻ, vì em đã góp công nuôi từ buổi ban đầu. Lòng em xin được nắm tay em như nắng niu cành hoa thắm, cành hoa thơm trong vườn hoa muôn màu muôn vẻ của quê hương. Cô giáo miền quê hay người con gái mến thương, xin chúc em thắng lợi trên chặng đường dẫu còn nhiều khó khăn trở ngại. Nói đi em sao chọn nghề nuôi dạy trẻ, nói đi em sao em lại mỉm cười. Dẫu đã dặn lòng sao cứ vẫn vương, hay mình đã yêu rồi người con gái ấy. Môi trường thân thương mang nhiều kỷ niệm, từ buổi ban đầu gặp cô giáo trẻ miền quê. Tôi quen anh nơi mái trường trung học, nơi thì trấn đất dòng riêng, mùa hoa phượng trổ đầy bông. Trên mái ngôi
thềm rêu thắm đỏ sắc phượng hồng. Ôi lứa tuổi quá niên sao nhiều mơ lắm mộng. Rồi anh rời bỏ trường cũ quê hương, về một phương trời xa xôi diệu nhiên, vượt muôn trùng sông trường xưa. Ngày tháng nắng mưa kỷ niệm ngày xưa nhớ mãi đến bây giờ, nhìn cánh phượng rơi trong chiều nắng bóng đỏ hồng khoe sắc thắm, là lòng tôi luôn bồi hồi sao xuyên vì biết ngày mai hạ sẽ đến nơi rồi. Ta lại chia tay trời, tôi lại về với gia đình đồng ruộng cho thỏa những ngày xa cách nhớ thương, để lại sân trường với hàng điệp mộng mơ, với cây phượng tuôn rơi từng cánh mộng trên cành cao ve cất tiếng gọi hè sang, đã gieo vào lòng tôi nỗi buồn xa vắng. Từ thơ
Giờ xa trường tôi cảm thấy bơ vơ, thấy nuối tiếc cho một thời áo trắng. Lứa tuổi học sinh với nhiều mộng đẹp, nay xa trường xa những bạn bè thân. Lại trường xưa kỷ niệm ngày xưa như chợt quay về, như có anh còn quanh quẩn bên sân trường. Rồi mùa hè năm nay đã gửi cho tôi nhiều kỷ niệm, vì anh đã ra đi theo lời tình gọi để mình tôi ôm nỗi tiếc trong lòng. Anh để mình tôi ôm trọn nỗi đau sầu, vì trộm nhớ thầm yêu mà em không dám ngỏ, để bây giờ mỗi đứa một phương xa. Tôi thấy buồn, thấy hụt hẫng chơi vơi, vì ôm mãi mối tình đơn phương thơ dài. Đẹp biết bao nhiêu khi tình đầu gian dở, mất vui khi đã vẹn câu thề. Mấy năm rồi tôi cũng rời khỏi trường xưa và đã theo học ngành y tế. Tôi cố quên đi bóng hình người năm cũ, nhưng muốn quên thì lại càng thương nhớ nhiều hơn. Tiếng ve sâu gợi lòng tôi bao nhớ thương, giữ âm hạ buồn con đường. Mong anh thấu hiểu hết nguồn cơn, biết bao tâm sự từ lâu vẫn mang, để rồi hôm nay chỉ mình tôi đau khổ ôm nỗi cô đơn mà thầm gọi tên người. Buồn thương số kiếp lỡ làng, bao nhiêu nhung nhớ ngập tràn lòng tôi. Đêm buồn từng bước đơn côi, vẻ sầu sắc phượng buồn ơi là buồn.
lời thầy cô dạy muôn đời khắc ghi. Ngày trở về quê hương bao đôi trái thiếu lòng xếp xưa, trường xưa đã thay đổi nhiều, ngôi trường đẹp tiếng cười rộn ra. Ngày xưa đêm vui đùa. Đêm hết lá thu rơi không đêm hết công về, nhìn lên mái ngói rêu phòng trong lòng nhớ tâm tư chiều nắng, bởi người thầy xưa đã đi xa rồi, chỉ còn mình tôi dần mãi ngóng trông. Từ thuở ấu thơ cấp sách đến trường được thầy cô dạy bảo, những bài học đạo đức đầu tiên đã giúp chúng ta vượt qua bao gian khổ trong tình yêu, là sức mạnh tuyệt vời. Chính thầy cô đã chấp cho chúng em đôi cánh, vào đời không chùng bước trước khó khăn. Nếu sau này chúng ta có thành nhân, chớ quên tâm huyết thầy cô khuyên dạy. Dù mai đây có đi bốn lời thầy cô dạy muôn đời luôn ghi nhớ. Ngày 20 tháng 11 là ngày hiến dương nhà giáo, cũng là ngày vui của các bậc cô thầy. Chúng ta thành đạt hãy nhớ ngày này, nhớ cái ngày đầu tiên đến trường đến lớp, con rụt rè bén lén gọi tên. Thời gian âm thầm lặng lẽ trôi nhanh, quấn quýt bên nhau từng ngày khôn lớn. Khi ra trường mỗi người đi mỗi hướng, đãi quay trở về sao bỡ ngỡ bước chân. Âm thầm lặng lẽ trước trường xưa, nhìn phương hồng sao xuyến tim tôi. Đã bao ngày bao tháng mình cách xa, tôi vẫn nhớ mãi về trường xưa.
Dù thời gian xóa mờ bao kỷ niệm, nhưng tôi vẫn nhớ mãi ơn thầy công thầy cô khó nhọc bạc mái đầu. Bóng dáng thầy giờ biến biệt nơi đâu, với bao kỷ niệm đẹp còn đây. Có mấy ai một thoáng nhớ cô thầy trong tim tôi nỗi nhớ vẫn đầy. Trở về nghe đau nhói trong tim. Ngôi trường ngày xưa mỗi ngày thầy lên lớp, cuộc sống đời thường bão lo toan khó nhọc, thầy cô vẫn lặng lẽ bên trang giáo án dạy dỗ chúng em khôn lớn nên. Vượt qua muôn trùng sóng gió, mỗi người một phương cuốn theo dòng trái lòng bâng khuâng khi trở lại tìm thầy. Bao năm cách xa ngôi trường, nay quay về nhớ thương đầy dâng. Tôi trở về đây ngỡ ngàng bên núi nhỏ, bục giảng bảng đen như có hình bóng của thầy. Muốn sáng thì bắt câu kêu, muốn con hay chữ phải yêu lấy thầy. Dẫu